vui được gặp lại các bạn. Hôm nay mình xin giới thiệu với các bạn dòng máy cưa gỗ chính hãng của Hitachi Nhật Bản 185mm, đó là máy cưa gỗ C7ST. Và khi chúng ta mua máy C7ST này về, trong thùng này sẽ có những gì? Đầu tiên đó là một phiếu bảo hành sản phẩm, một sách hướng dẫn sử dụng. Đây là một cái cự để chúng ta có thể là cố định được một đường cắt khi chúng ta cắt thẳng. Và đây là cái khóa cử, đây là một cái khóa lục giác để chúng ta mở khóa để chúng ta có thể gắn vào cái đĩa cắt. Và đây chính là đĩa cắt của máy. Trên đĩa cắt này sẽ có thông số của đĩa cắt. Chúng ta bắt buộc chúng ta sẽ coi là đây 185 để là đường kính đĩa, 2.0 là độ dày của đĩa và 20 là đường kính lỗ. Chúng ta phải mua đúng thông số kỹ thuật này chúng ta mới có thể gắn vào máy được nha các bạn. Và đây chính là máy cưa gỗ C7ST. Trên ốp bảo vệ này sẽ có logo của Hitachi để phân biệt với các dòng giả và nhái trên thị trường hiện nay. Và đây chính là tem của sản phẩm. Trên tem sản phẩm này sẽ có logo Hitachi, tên của máy, thông số kỹ thuật và đây là số series của máy. Chúng ta cùng khám phá trên máy này sẽ có những cái tiếng gì nha. Với thân máy được làm bằng nhựa cao cấp với 3 lớp cách điện nên các bạn có thể yên tâm. Đây là ốp bảo vệ. Ốp bảo vệ này làm bằng kim loại cao cấp, chống rỉ sét và chống va đập mạnh. Chúng ta cùng coi những tính năng của nó. Ở đây chính là chúng ta có thể điều chỉnh được cái độ dày mỏng khi chúng ta mong muốn là cắt dài hay mỏng. Chúng ta chỉ cần gạt lên để nó lên, để chúng ta gạt tới độ khi chúng ta mong muốn thì chúng ta gạt này xuống cứng nè. Các bạn cũng phải siết chặt này nha. Và đây chính là cái điều chỉnh góc. Máy này sẽ có với điều chỉnh góc là 45 độ nên các bạn có thể tùy ý chỉnh. Chỉ cần gạt và kéo đến độ nào chúng ta mong muốn thì chúng ta siết này lại. Và đây mình sẽ mở trở lại cho nó về bình thường. Đây là cần khóa trục. Đây là cò điều khiển. Ở đây máy này sẽ có một cấp tốc độ thôi. Và bây giờ mình sẽ hướng dẫn các bạn lắp cái cử này vào và cái đĩa vào. Đầu tiên chúng ta sẽ lắp cử vào. Ở đây sẽ có một cái lỗ thứ hai để chúng ta cử vào. Đây, đến khi nào mà các bạn mong muốn cử này nó khoảng cách với vật cắt bao nhiêu thì chúng ta sử dụng góc này chúng ta siết nó lại. Đã chắc chắn rồi. Và đây là đĩa. Bây giờ mình sẽ hướng dẫn các bạn lắp đĩa nha. Đây là máy sẽ có một cái khóa lục giác. Khi các bạn muốn mở đây là cái đầu của cái đĩa, các bạn khi nào mà muốn mở nó ra chúng ta gạt này lên, giữ cái trục rồi chúng ta mới có thể chúng ta vặn theo chiều ngược kim đồng hồ để mở cái ra. Bạn lưu ý là trên đĩa sẽ có một cái chiều mũi tên này sẽ trùng với mũi tên trên cái ốp trắng này, thì đó là cái chiều đúng của lưỡi cưa. Chúng ta đắp vào miếng cho đúng vào khớp nha. Rồi, sử dụng sử dụng cái khóa đục giác này. Bạn nhấn giữ cái khóa trục chúng ta siết lại. Và đây chỉ làm cái máy mình đã lắp hoàn chỉnh. Cảm ơn các bạn đã xem video. Các bạn có thể nhấn subscribe bên dưới và like. Cảm ơn các bạn. Chào các bạn.